Hơn 500 năm trước, châu Mỹ vẫn còn là một vùng đất hoang sơ. Những người bản địa, người da đỏ sống một cuộc sống yên bình, hòa hợp với thiên nhiên và không màng thế sự. Nhưng họ không thể ngờ rằng trong những năm sau đó, mảnh đất nơi họ sinh sống qua nhiều thế hệ lại trở thành cơn ác mộng của họ. Họ càng không thể ngờ rằng trong hàng trăm năm sau đó, trên mảnh đất này lại hình thành một đế chế mạnh mẽ vô cùng. Vào đầu thế kỷ 15, kinh tế hàng hóa phát triển ở châu Âu và chủ nghĩa tư bản ra đời, châu Âu trở nên mạnh mẽ. Thương mại trong nước không còn đủ để đáp ứng sự mở rộng của chủ nghĩa tư bản, nhưng lúc đó, đế quốc đã kiểm soát con đường tơ lụa trên đất liền. Trong khi đó, kỹ thuật đóng tàu và la bàn của Trung Quốc lần lượt được truyền vào châu Âu. Vì vậy, các cường quốc châu Âu bắt đầu tìm kiếm con đường tơ lụa trên biển để mở ra tuyến đường thương mại biển Đông Tây. Thời đại hàng hải lớn chính thức bắt đầu. Năm 1492, Christopher Columbus dưới sự ủng hộ của Hoàng gia Tây Ban Nha mang theo thư quốc thư gửi cho vua Ấn Độ và Hoàng đế Trung Quốc, bắt đầu hành trình vượt đại dương. Tuy nhiên, chuyến hành trình của Columbus không đến được trực tiếp các quốc gia phương Đông, mà tình cờ phát hiện ra châu Mỹ. Sau đó, chuyến hành trình và khám phá của Columbus gây chấn động Tây Ban Nha và cả châu Âu. Các nước Tây Âu lần lượt tiến hành xâm lược và mở rộng vào châu Mỹ. Tây Ban Nha nhanh chóng trở thành đế quốc thực dân đầu tiên, nhưng người da đỏ ở châu Mỹ phải đối mặt với số phận bi thảm, lại bắt đầu rơi vào vực thẳm của nỗi đau thuộc địa và máu đổ của những cuộc thảm sát. Sau khi Columbus phát hiện ra châu Mỹ, chế độ nô lệ thuộc địa đã được thiết lập ở Mỹ Latin, mang lại tai họa khủng khiếp cho người bản địa. Marx đã chỉ ra trong tư bản luận rằng, việc phát hiện ra vùng sản xuất ở châu Mỹ, sự tiêu diệt người bản địa, sự nô lệ hóa và chôn vùi họ trong các mỏ, việc chinh phục và cướp bóc tại Đông Ấn bắt đầu. Châu Phi trở thành nơi buôn bán nô lệ đẫm máu. Tất cả những đánh dấu buổi bình minh của thời đại sản xuất tư bản chủ nghĩa. Việc phát hiện ra tân thế giới cũng thu hút sự tham gia của các cường quốc châu Âu với sự hào hứng, tất cả đều muốn giành lấy miếng bánh đầu tiên trên mảnh đất chưa khai phá này. Vì vậy, vào năm 1607, Anh quốc đã thành lập khu định cư thường trú đầu tiên ở Bắc Mỹ, Jamestown, bang Virginia. Vào những năm 1660, một số người Anh để trốn tránh áp bức tôn giáo đã bắt đầu di cư đến tân thế giới. Năm 1620, một con tàu tên là Mayflower đã bắt đầu hành trình tới bang Virginia, Mỹ. Tuy nhiên, một cơn bão đã thay đổi hướng đi của họ, và họ dừng lại ở một nơi cách Virginia hơn 500 dặm. Tuy nhiên, họ không có quyền ở lại lâu dài trên mảnh đất này. Thực tế, lúc này họ đã thoát khỏi sự quản lý của vua Anh, nhưng để có được tính hợp pháp cho việc ở lại, một nhóm người đã bàn bạc và cùng ký một bản hợp đồng trên bong tàu Mayflower, thực hiện chế độ tự trị. Bản hợp đồng này được gọi là Hiệp ước Mayflower. Kể từ đó, câu chuyện nước Mỹ bắt đầu từ đây, và bản hiệp ước này đã trở thành giấy khai sinh của nước Mỹ. Trong gần 100 năm sau đó, một lượng lớn dân cư châu Âu bắt đầu di cư đến châu Mỹ. Các thuộc địa Bắc Mỹ mở rộng thành 13 vùng. Trước năm 1760, Anh quốc duy trì mối quan hệ thương mại tốt với các thuộc địa Bắc Mỹ và vận tải biển rất phát triển. Tuy nhiên, trong giai đoạn 1756 đến 1763, Anh và Pháp đã tham chiến. Trong cuộc chiến tranh 7 năm tốn kém, để bù đắp thiệt hại chiến tranh, Anh bắt đầu áp thuế lên các thuộc địa. Điều này dẫn đến sự bất mãn mạnh mẽ của dân Bắc Mỹ. Năm 1773, Quốc hội Anh nhằm hỗ trợ công ty Đông Ấn vượt qua khủng hoảng tài chính, đã trao cho công ty này độc quyền bán trà với số lượng lớn sang Bắc Mỹ. Điều này đã khiến người dân Bắc Mỹ phản đối mạnh mẽ, dẫn đến sự kiện tiệc trà Boston. Sự kiện này đã làm gia tăng mâu thuẫn giữa chính quốc Anh và các thuộc địa Bắc Mỹ. Ngay sau đó, Quốc hội Anh năm 1774 đã ban hành đạo luật cưỡng chế, đóng cửa cảng Boston và cử quân lính chiếm đoạt nhà dân. Một loạt hành động áp bức nhắm vào các thuộc địa Bắc Mỹ của Quốc hội Anh đã trực tiếp hạn chế quyền tự do của dân Boston và cắt đứt nguồn thu nhập của người dân. Điều này khiến người dân ở 13 thuộc địa Bắc Mỹ cảm thấy cần phải đoàn kết và đi vào con đường đối kháng bạo lực với Anh. Ngày 5 tháng 9 năm 1774, các đại biểu từ các thuộc địa Bắc Mỹ đã tụ họp tại Philadelphia. Hội nghị lục địa đầu tiên của Bắc Mỹ được tổ chức. Các đại biểu thuộc địa bắt đầu bàn bạc kế hoạch vũ trang phản kháng và hướng đến độc lập lập quốc. Nửa năm sau, tức là ngày 18 tháng 4 năm 1775, dân quân Lexington bất ngờ nổ phát súng đầu tiên phản kháng. Sau đó, liên tiếp nổ ra các trận chiến nhỏ lẻ. Dù các trận chiến này không lớn, nhưng cho thấy đối đầu vũ trang giữa Anh và Mỹ là không thể tránh khỏi. Ngày 4 tháng 7 năm 1776, Đại hội lục địa lần 2 của Bắc Mỹ tổ chức tại Philadelphia. Đại hội đã thông qua tuyên ngôn độc lập nổi tiếng thế giới, chính thức tuyên bố 13 thuộc địa Bắc Mỹ thoát khỏi ách cai trị của Anh. Đại hội quyết định dùng vũ lực để lập quốc, thành lập lực lượng quân đội chính quy và chọn Washington làm tổng tư lệnh. Từ đó chiến tranh giành độc lập bùng nổ. Trong giai đoạn từ 1776 đến 1781, Anh và Mỹ vừa đánh vừa đàm phán. Cuối cùng, với sự hỗ trợ của Pháp, lực lượng chủ lực của quân Anh tại Bắc Mỹ bị tan rã hoàn toàn, và vào tháng 9 năm 1783, Hiệp định Paris Anh-Mỹ được ký kết. Anh chính thức công nhận độc lập của Mỹ. Cuộc chiến giành độc lập kéo dài 8 năm, cuối cùng đã giành được chiến thắng. Năm 1787, Đại hội Hiến pháp Philadelphia Hiến pháp Hoa Kỳ. Từ đó, Mỹ không còn là một quốc gia lỏng lẻo, mà trở thành một nước cộng hòa thực sự. Hiến pháp xác lập chủ quyền thuộc về nhân dân, tam quyền phân lập và các nguyên tắc cộng hòa
đặt nền móng thể chế cho sự thịnh vượng và mạnh mẽ của nước Mỹ sau này. Điều thú vị là tại Đại hội Hiến pháp Philadelphia về vấn đề chế độ liên bang, chính trường Mỹ đã chia rẽ thành phe liên bang và phe chống liên bang. Đến năm 1789, chính phủ liên bang đầu tiên được thành lập, phe liên bang nắm quyền lực lớn. Đến năm 1791, phe chống liên bang dần phát triển thành Đảng Dân chủ Cộng hòa lấy lực lượng dân chủ các bang làm chính. Và sau năm 1824, Đảng Dân chủ Cộng hòa lại chia thành Đảng Dân chủ và Đảng Cộng hòa. Đảng Cộng hòa tiếp nối truyền thống chính trị của phe liên bang. Vì vậy cuộc đấu tranh hai đảng điển hình ở Mỹ thực ra đã bắt đầu từ Đại hội Hiến pháp năm 1787 và tái diễn từ đó đến nay. Năm 1789, Quốc hội đầu tiên của Mỹ tuyên bố hiến pháp có hiệu lực. Đây là bản hiến pháp thành văn đầu tiên của một quốc gia độc lập và thống nhất. Cùng năm đó, Washington, người có thành tích xuất sắc trong chiến tranh giành độc lập, được bầu chọn toàn phiếu làm tổng thống đầu tiên của Mỹ trong nhiệm kỳ của mình. Ông đã thành lập nội các chính phủ liên bang, ban hành đạo luật tư pháp và lập ra tòa án tối cao liên bang, chính thức thiết lập chế độ cộng hòa liên bang. Vì vậy, Washington được gọi là cha lập quốc của Mỹ. Tháng 3 năm 1797, Washington chính thức chuyển giao quyền lực cho John Adams, kết thúc nhiệm kỳ 8 năm làm tổng thống, đồng thời đặt ra tiền lệ tổng thống Mỹ không tại vị quá 2 nhiệm kỳ. Cuộc chiến Anh-Mỹ lần thứ nhất, hay còn gọi là chiến tranh giành độc lập của Mỹ, Mỹ cuối cùng đã giành chiến thắng trong cuộc chiến này và tuyên bố lập quốc, có thể coi đây là trận chiến lập quốc của Mỹ. Còn cuộc chiến Anh-Mỹ lần thứ hai, về bản chất, là cuộc chiến tranh giành thuộc địa Canada giữa Anh và Mỹ. Bắt đầu từ chiến tranh giành độc lập của Mỹ, Anh quốc đã đặt chân đến thuộc địa Canada và triển khai một lượng lớn quân đội sẵn sàng quay lại đối đầu với Mỹ bất cứ lúc nào. Hơn nữa, sau khi Mỹ giành độc lập, các xung đột thương mại trên biển giữa Anh và Mỹ vẫn tiếp diễn. Năm 1812, chiến tranh bùng nổ ở châu Âu. Mỹ lợi dụng lúc Anh không thể quan tâm đến châu Mỹ, bắt đầu tiến quân lên phía Bắc. Cuộc chiến Anh-Mỹ lần thứ hai chính thức bắt đầu. Tuy nhiên, cuộc chiến này không hề diễn ra thuận lợi như Mỹ mong đợi. Đến tháng 8 năm 1814, quân Anh thậm chí đã tiến vào và chiếm đóng Washington. Tổng thống Mỹ lúc đó, Madison, phải bỏ chạy trong hoảng loạn. Quân Anh tiến hành phá hủy quy mô lớn tại Washington, đốt cháy Nhà Trắng và tòa nhà Quốc hội. Mỹ suýt chút nữa rơi vào tay quân Anh. Trong lúc Mỹ gặp nguy hiểm cận kề, phía Nam bất ngờ xuất hiện bước ngoặt, Jackson đứng ra cứu vãn tình thế suy yếu của Mỹ. Tháng 12 năm 1814, Jackson dẫn đầu quân đội tại New Orleans đánh một trận phòng thủ rất xuất sắc và gây tổn thất nặng nề cho quân Anh. Sau đó, hai bên rơi vào tình trạng giằng co, khó phân định thắng thua. Đến cuối tháng 12 năm 1814, hai bên ký hiệp ước đình chiến tại Ghent. Trong cuộc chiến này, cả Anh và Mỹ đều không đạt được lợi ích nào, cũng không thay đổi được cục diện hiện tại, nhưng nó đã củng cố thêm tính độc lập của Mỹ. Sau đó, Mỹ không thể tiếp tục tiến lên phía Bắc mà bắt đầu chuyển sang mở rộng về phía Tây. Năm 1830, Tổng thống Mỹ Jackson ký ban hành đạo luật di rời người da đỏ. Mỹ bắt đầu phong trào di cư quy mô lớn về phía Tây đối với người da đỏ bản địa, bắt đầu quá trình trục xuất và tàn sát quy mô lớn. Phong trào di cư đã giúp Mỹ giành được nhiều đất đai màu mỡ và một thị trường nội địa rộng lớn, giúp kinh tế Mỹ phát triển vượt bậc. Người da đỏ vốn là chủ nhân của vùng đất này, nhưng trong quá trình Mỹ trỗi dậy, họ đã phải trả một cái giá rất đắt. Có thể nói, lịch sử phát triển cũng là lịch sử đau thương của người da đỏ. Sự thành công của phong trào di cư đã giúp Mỹ tích lũy lượng lớn vốn liếng. Đến năm 1846, Mỹ tiếp tục mở rộng lãnh thổ của mình bằng cách hướng ánh mắt xuống phía Nam, nhắm vào Mexico. Tháng 5 năm 1846, chiến tranh Mỹ-Mexico nổ ra, cuộc chiến tranh xâm lược do Mỹ phát động, kéo dài gần 2 năm. Cuối cùng, vào tháng 1 năm 1848, hai bên đã phải ngồi vào bàn đàm phán. Gọi là đàm phán, nhưng Mexico không có bất kỳ lợi thế nào, trong khi Mỹ chiếm ưu thế. Cuối cùng, Mexico phải nhượng lại một vùng đất lớn bao gồm cả California cho Mỹ. Mỹ giành thắng lợi lớn trong cuộc chiến này và thu được nhiều lợi ích từ việc mở rộng phía Nam. Giữa thế kỷ 19, phong trào di cư cũng khơi mào cơn sốt tìm vàng tại Mỹ. Chiến tranh Mỹ-Mexico đã mang lại cho Mỹ một lượng đất lớn, bao gồm cả bang California. Ban đầu, California là vùng đất hoang sơ và San Francisco chỉ là một làng chài nhỏ lạc hậu. Tuy nhiên, vào năm 1848, một công nhân vô tình phát hiện lượng lớn vàng tại khu vực này. Ngay lập tức, vô số người đổ xô về ngôi làng nhỏ này. San Francisco, sau này được gọi là Cựu Kim Sơn, San Francisco. Chỉ trong hơn 20 năm ngắn ngủi, dân số California tăng nhanh chóng và của cải ngày càng gia tăng. San Francisco nhanh chóng trở thành một trong những thành phố lớn nhất của Mỹ. Do đó, khi California gia nhập nước Mỹ, các bang công nghiệp miền Bắc và các bang nông nghiệp miền Nam đều thèm muốn. Điều này đã làm trầm trọng thêm mâu thuẫn Bắc Nam và gián tiếp dẫn đến cuộc nội chiến Hoa Kỳ. Thực tế, trong hơn 70 năm kể từ khi thành lập, Mỹ đã hình thành hai nền kinh tế hoàn toàn khác biệt. Kinh tế tư bản ở miền Bắc và kinh tế nô lệ ở miền Nam. Dù cả hai miền đều có nô lệ da đen, nhưng quan điểm về vấn đề nô lệ lại hoàn toàn trái ngược nhau. Các bang công nghiệp miền Bắc thông qua mở rộng vốn, hoàn thành công nghiệp hóa và thay thế lao động thủ công để giải phóng nô lệ. Trong khi đó, đầu tư của các bang chủ yếu dùng để mua thêm nô lệ và tích lũy vốn thông qua bóc lột lao động.
Đến năm 1830, số lượng nô lệ da đen tại Mỹ đã vượt quá 1 triệu, và phần lớn tập trung ở các bang miền Nam. Hầu hết nô lệ làm việc trong các đồn điền bông ở miền Nam. Những cánh đồng bông ấy thấm đầy máu của người nô lệ da đen. Sự khác biệt trong hệ thống kinh tế giữa miền Bắc và miền Nam chắc chắn dẫn đến những mâu thuẫn kinh tế không thể hòa giải trong tương lai. Từ năm 1807, Jackson đã ký đạo luật cấm nhập khẩu nô lệ. Nhưng việc thực thi gặp rất nhiều khó khăn. Đến năm 1860, Abraham Lincoln, một thành viên Đảng trở thành Tổng thống thứ 16 của Hoa Kỳ. Sau khi nhậm chức, việc đầu tiên Lincoln thực hiện là xóa bỏ chế độ nô lệ ở Mỹ. Điều này trực tiếp khiến các chủ nô ở miền Nam vô cùng bất mãn và dẫn đến việc nổi dậy. Năm 1861, nội chiến Hoa Kỳ bùng nổ, trận chiến tại Fort Sumter chính thức mở màn cho cuộc nội chiến. Ngày 1 tháng 1 năm 1863, Lincoln chính thức ban hành và thực thi tuyên ngôn giải phóng nô lệ, giúp các nô lệ da đen ở Mỹ có được quyền công dân hợp pháp và được tự do. Tuyên ngôn này cũng giúp nhiều người da đen gia nhập vào quân đội miền Bắc, tăng cường sức mạnh chiến đấu của miền Bắc. Nội chiến Hoa Kỳ kéo dài 4 năm nhưng cuối cùng miền Bắc đã giành chiến thắng hoàn toàn. Tuyên ngôn giải phóng nô lệ là bước ngoặt mang tính biểu tượng của nội chiến. Đáng tiếc rằng, vì những phản đối cực đoan đối với chính sách của Lincoln, tháng 4 năm 1865, ông bị ám sát tại nhà hát Washington. Việc xóa bỏ chế độ nô lệ cũng đã khiến Lincoln trở thành một trong những tổng thống vĩ đại nhất lịch sử Mỹ. Năm 1865, với kết thúc của nội chiến Hoa Kỳ, nguy cơ chia cắt đất nước đã được ngăn chặn, nhưng Đảng Cộng hòa và Đảng Dân chủ vẫn không ngừng đối đầu. Ban đầu, nước Mỹ duy trì thế độc quyền của Đảng Cộng hòa, nhưng khi Đảng Dân chủ trỗi dậy, Mỹ dần hình thành thế đối trọng giữa hai đảng, cân bằng quyền lực. Để tránh một cuộc nội chiến khác và tái thiết đất nước thống nhất, hai đảng buộc phải hợp tác với nhau. Vào năm 1877, Đảng Dân chủ và Đảng Cộng hòa đạt được thỏa hiệp. Đảng Dân chủ chấp nhận tổng thống của Đảng Cộng hòa và Đảng Cộng hòa tạm thời gác lại mục tiêu bình đẳng chủng tộc, rút quân đội liên bang khỏi miền Nam và ngừng tuyên truyền bình đẳng chủng tộc tại đây, cũng như không hỗ trợ phong trào đòi quyền lực của người da đen ở miền Nam. Thỏa hiệp của hai đảng đã tránh cho Mỹ khỏi nguy cơ một cuộc nội chiến và giúp đất nước tái thiết thống nhất. Tuy nhiên, sự hòa giải giữa hai đảng lại là sự phản bội với người da đen. Thành quả của nội chiến Hoa Kỳ đã không được bảo toàn. Phong trào giành quyền của người da đen vẫn còn rất dài. Sau thỏa hiệp năm 1877, Mỹ lại một lần nữa hướng đến sự thống nhất. Khi không còn mâu thuẫn nội bộ, Mỹ bắt đầu tập trung vào các vấn đề quốc tế. Năm 1882, Quốc hội Mỹ thông qua đạo luật loại trừ, cấm lao động Trung Quốc nhập cư vào Mỹ và hạn chế nghiêm ngặt những người không phải lao động, vốn đã có từ giữa thế kỷ 19. Khi tin tức về mỏ vàng ở California lan đến Trung Quốc, nhiều người Trung Quốc vượt đại dương để tham gia vào cơn sốt vàng ở Mỹ. Năm 1868, Mỹ ký hiệp ước Burlingame với nhà Thanh, cam kết tôn trọng quyền tự do di cư của cả hai bên. Vào thập niên 1860, khi Mỹ xây dựng đường sắt Thái Bình Dương, phần lớn được hoàn thành nhờ vào lao động người Hoa. Nhưng khi kinh tế Mỹ suy thoái, sóng chỉ trích người Hoa ngày càng gia tăng. Người Mỹ cho rằng người Hoa chịu khó và yêu cầu tiền công rất thấp, khiến họ mất việc làm. Cuộc cạnh tranh chính trị giữa hai đảng nhằm giành được thêm phiếu bầu của dân chúng, người Hoa trở thành nạn nhân trong cuộc tranh chấp giữa hai đảng. Ngày 9 tháng 5 năm 1882, Tổng thống Arthur ký ban hành đạo luật loại trừ người Hoa. Đến năm 1888, các điều khoản trong đạo luật này được mở rộng, gây thêm nhiều khó khăn cho người Hoa trong thời gian này. Nhiều người Hoa bị tàn sát và bức hại tại Mỹ. Đạo luật loại trừ người Hoa là đạo luật đầu tiên trong lịch sử Mỹ, hạn chế nhập cư theo chủng tộc cụ thể và là một trong những chính sách đối ngoại khắc nghiệt nhất trong lịch sử Mỹ, đồng thời thể hiện sự kỳ thị pháp lý đối với người Hoa. Mãi đến Thế chiến thứ hai, khi Mỹ và Trung Quốc trở thành đồng minh chống phát xít, Tổng thống Roosevelt mới hủy bỏ đạo luật mang tính kỳ thị này đối với người Hoa. Vào cuối thế kỷ 19, nền kinh tế của Mỹ đã vươn lên đứng đầu thế giới. Nền kinh tế phát triển vượt bậc, khiến nước Mỹ vốn dĩ đã có tư tưởng bành trướng lại càng đẩy mạnh mở rộng ra bên ngoài để tìm kiếm nguồn nguyên liệu mới, thị trường tiêu thụ hàng hóa và cơ hội đầu tư, nhằm thu được lợi nhuận độc quyền cao hơn nữa. Mỹ bắt đầu mở rộng thuộc địa ra bên ngoài. Nhưng vào thời điểm đó, hầu hết thế giới đã bị các cường quốc thuộc địa cũ Tây Ban Nha, một đế quốc đang suy yếu, trở thành mục tiêu đầu tiên của Mỹ. Năm 1894, Mỹ tuyên chiến với Tây Ban Nha. Cuộc chiến Mỹ-Tây Ban Nha nổ ra. Mục tiêu đầu tiên là Cuba, ngay trước ngưỡng cửa của Mỹ. Cuba vốn là thuộc địa của Tây Ban Nha. Trong thời gian chiếm đóng, Tây Ban Nha đã bóc lột và đàn áp tàn nhẫn người dân Cuba. Người dân Cuba đã khởi nghĩa mạnh mẽ. Sự đàn áp tàn bạo của Tây Ban Nha đã cung cấp lý do và cho sự can thiệp của Mỹ. Tháng 4 năm 1898, Mỹ và Tây Ban Nha giao chiến tại 3 khu vực: Đông Nam Á, Cuba và biển Caribe. Chiến tranh Mỹ-Tây Ban Nha kéo dài hơn 4 tháng. Cuối cùng, Tây Ban Nha thua trận trước Mỹ. Ngày 10 tháng 12 năm 1898, hai bên ký hiệp ước Paris. Từ đó, Tây Ban Nha từ bỏ Cuba và công nhận Cuba độc lập, nhượng lại Guam và Puerto Rico cho Mỹ, và với giá 20 triệu đô la, chuyển giao chủ quyền quần đảo Philippines cho Mỹ. Qua cuộc chiến này, Mỹ chính thức tuyên bố sức mạnh, gia nhập hàng ngũ các cường quốc,
Chiến thắng trong chiến tranh Mỹ-Tây Ban Nha cũng giúp Mỹ giành được các thuộc địa hải ngoại. Với sự lên ngôi của Tổng thống Theodore Roosevelt, Mỹ chính thức bước lên con đường mở rộng thuộc địa hải ngoại và mở ra cánh cửa thống trị toàn cầu. Năm 1901, Theodore Roosevelt được bầu làm Tổng thống thứ 26 của Hoa Kỳ. Theodore Roosevelt là Tổng thống trẻ tuổi nhất trong lịch sử nước Mỹ. Tính cách độc đáo và các chính sách cải cách của ông đã khiến ông trở thành một trong những tổng thống vĩ đại nhất. Sau khi nhậm chức, ông đã mạnh tay trấn áp các tập đoàn độc quyền và phát triển học thuyết Monroe, đưa châu Mỹ hoàn toàn vào tầm kiểm soát của Mỹ. Ngoài ra, ông còn mở rộng và tăng cường sức mạnh hải quân, thi hành chính sách mở cửa tại các cảng lớn ở châu Á. Dưới thời Roosevelt, Mỹ đã vươn lên trở thành cảnh sát thế giới. Trong nhiệm kỳ của Roosevelt, chủ nghĩa tiến bộ và chủ nghĩa bành trướng đã trở thành đặc điểm chính trị của Mỹ trong thời kỳ này và có ảnh hưởng lớn đến các tổng thống sau này. Năm 1907, Mỹ xảy ra một cuộc khủng hoảng tài chính nghiêm trọng. Do sự tin tưởng không giới hạn vào tự do thị trường tài chính, dẫn đến việc thị trường thiếu sự giám sát thống nhất, nhiều ngân hàng và tổ chức tín dụng đã huy động lượng lớn vốn xã hội đầu tư vào thị trường chứng khoán. Những biến động không ổn định của thị trường chứng khoán đã gây ra làn sóng khủng hoảng, dẫn đến hàng loạt doanh nghiệp và ngân hàng phá sản. Điều này khiến nhiều nghị sĩ Mỹ nhận ra vấn đề rằng không thể tiếp tục để lĩnh vực tài chính phát triển tự do không kiểm soát. Đến năm 1910, Thượng nghị sĩ Mỹ Nelson Aldrich cùng với các đại diện ngân hàng hàng đầu đã thảo luận và xây dựng kế hoạch cho ngân hàng trung ương đầu tiên. Những người tham gia bao gồm Chủ tịch Ngân hàng Quốc gia New York, Tập đoàn Morgan và các trợ lý Bộ Tài chính, đều là những nhân vật nổi tiếng trong lĩnh vực tài chính. Sau nhiều cuộc thảo luận, kế hoạch Aldrich đã ra đời. Kế hoạch này trên danh nghĩa là thành lập ngân hàng trung ương của chính phủ, nhưng thực tế các chức năng của ngân hàng đều được tư nhân hóa. Trông như quốc doanh nhưng thực chất là tư nhân. Các ngân hàng tư nhân thu được lợi nhuận khổng lồ hàng năm từ kế hoạch này. Tuy nhiên, kế hoạch này lúc bấy giờ không được người dân Mỹ chấp nhận, và các bang vẫn có hệ thống ngân hàng riêng của mình. Do đó việc thực hiện gặp nhiều khó khăn, vì vậy kế hoạch này đã không được thông qua. Cho đến khi Woodrow Wilson đắc cử Tổng thống Mỹ vào năm 1912, ông cho rằng kế hoạch Aldrich tuy có nghi vấn mở đường cho giới ngân hàng và độc quyền tài chính, nhưng khung tổng thể không có vấn đề gì. Do đó, Wilson đã sắp xếp cho các nhân viên tiến hành sửa đổi dựa trên kế hoạch đó, soạn thảo thành đạo luật dự trữ liên bang, đồng thời dựa trên các cơ quan của hệ thống tăng cường quyền phát ngôn của chính phủ liên bang. Đến ngày 22 tháng 12 năm 1913, sau nhiều trắc trở, Quốc hội Mỹ cuối cùng đã thông qua đạo luật dự trữ liên bang. Ngày 23 tháng 12, Cục Dự trữ Liên bang chính thức được thành lập. Sự ra đời của Cục Dự trữ Liên bang giúp các ngân hàng đạt được thành công lớn. Đạo luật này không chỉ tăng cường sự giám sát của chính phủ Mỹ đối với thị trường tài chính mà còn chuẩn hóa thị trường tài chính, kiềm chế rủi ro trên thị trường tài chính và hơn thế nữa, ảnh hưởng đến cấu trúc kinh tế toàn cầu sau này. Cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20, với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ hai và sự xuất hiện của các tổ chức độc quyền, các cường quốc tư bản chủ yếu bước vào giai đoạn chủ nghĩa đế quốc. Dưới tác động và ảnh hưởng của quy luật phát triển không cân đối của kinh tế và chính trị tư bản, những nước đế quốc này đã cạnh tranh gay gắt để giành quyền bá chủ thế giới và thuộc địa. Tháng 7 năm 1914, chiến tranh thế giới thứ nhất bùng nổ. Lúc này, Mỹ là quốc gia trung lập và thu được lợi nhuận khổng lồ từ chiến tranh. Ngoài buôn bán vũ khí, Mỹ còn tranh thủ cơ hội tiếp quản các thuộc địa rộng lớn ở nước ngoài của các đế quốc thuộc địa lâu đời ở châu Âu. Trong Thế chiến Y, Mỹ đã không ít lần hưởng lợi từ châu Âu. Đến năm 1915, sự kiện tàu Lusitania xảy ra, quan hệ Mỹ, Đức xấu đi, trở thành một trong những yếu tố quan trọng khiến Mỹ tham chiến. Đồng thời, Mỹ muốn giành được lợi ích lớn hơn ở châu Âu, hiểu rằng cần phải tham gia sâu hơn vào các vấn đề châu Âu để giành lấy quyền chủ động ở châu Âu. Do đó, vào năm 1917, Mỹ lấy danh nghĩa bảo vệ hòa bình thế giới, gia nhập phe hiệp ước, chính thức tuyên chiến với phe liên minh. Mỹ tham chiến vào giai đoạn cuối Thế chiến Y, một cách khách quan, đã đẩy nhanh kết thúc chiến tranh thế giới thứ nhất. Đầu năm 1918, khi chiến tranh sắp kết thúc, Mỹ đã nhanh chóng lên kế hoạch cho trật tự thế giới sau chiến tranh, muốn trở thành cường quốc số 1 thế giới. Vì vậy, Tổng thống Mỹ Wilson khi đó đã đề xuất 14 điểm hòa bình. Kế hoạch này nhằm tái phân chia thuộc địa của các đế quốc cũ ở châu Âu. Mỹ có thể vừa làm điều đúng đắn vừa nắm quyền chủ động. Điều này khiến các đế quốc lâu đời như Anh và Pháp bị kích động mạnh. Do đó, các đế quốc này không đồng ý. Vào tháng 6 năm 1919, phe liên minh và phe hiệp ước đã ký hiệp ước Versailles. Kế hoạch 14 điểm hòa bình của Wilson hầu như bị gạt sang một bên. Kế hoạch giành quyền bá chủ thế giới lần đầu tiên đã thất bại. Tuy nhiên, khi đó các cường quốc châu Âu có lẽ chưa nhận ra rằng sức mạnh kinh tế của Mỹ đã vươn lên đứng đầu thế giới. Tổng sản lượng công nghiệp của Mỹ đã vượt qua tổng sản lượng của Anh và Đức cộng lại. Sau Thế chiến Y, Mỹ tiếp tục kiếm lời khổng lồ từ chiến tranh, thu lợi từ các lãnh thổ bị chiếm đóng, thu đầy túi. Đầu thế kỷ 20, Mỹ nhanh chóng trở thành quốc gia giàu có nhất thế giới. Dù kế hoạch 14 điểm hòa bình của Wilson không thành công, nhưng vào thời điểm này, các đế quốc thực dân châu Âu đã bị tổn thương nặng nề và suy yếu nghiêm trọng. Trong khi đó, Mỹ dần đóng vai trò là vị cứu tinh trong các vấn đề toàn cầu. Trung tâm thế giới bắt đầu chuyển từ châu Âu sang Mỹ. Trở thành cường quốc số 1 thế giới chỉ là vấn đề thời gian.
Sau Thế chiến Y, thế giới bước vào giai đoạn tương đối yên bình. Kinh tế toàn cầu bắt đầu phục hồi, Mỹ tận dụng lợi thế tích lũy từ chiến tranh, đưa nền kinh tế lên tầm cao mới, bước vào thời kỳ phát triển nhanh chóng và thịnh vượng. Vì vậy, trên đất Mỹ khi đó xuất hiện nhiều công ty văn hóa nổi tiếng như Disney và Time Magazine. Tuy nhiên, sự thịnh vượng này không kéo dài được lâu. Đến năm 1929, Mỹ lâm vào khủng hoảng kinh tế. Thời kỳ đại suy thoái bao trùm cả nước. Thất nghiệp, phá sản, cả đất nước chìm trong giá lạnh, cộng thêm nạn xã hội đen hoành hành, chính phủ tham nhũng, luật cấm rượu gây ra hàng loạt vấn đề xã hội. Năm 1933, Franklin D. Roosevelt trở thành tổng thống Mỹ. Sau khi lên nắm quyền, Roosevelt đã sử dụng các biện pháp tài chính đưa ra hàng loạt kế hoạch cứu vãn nền kinh tế, còn gọi là New Deal. Roosevelt tích cực thúc đẩy thực hiện New Deal, đã giúp kinh tế Mỹ phục hồi nhanh chóng. Và Roosevelt vì có công cứu vãn kinh tế đã trở thành tổng thống Mỹ đầu tiên được tái cử 4 nhiệm kỳ liên tiếp. Năm 1929, cuộc đại khủng hoảng kinh tế thế giới đã làm trầm trọng thêm mâu thuẫn nội bộ nước Đức. Năm 1931, Nhật Bản đã gây ra sự kiện Mãn Châu 18 khơi mào cho chiến tranh thế giới thứ hai. Ngày 1 tháng 9 năm 1939, quân Đức phát động tấn công Ba Lan. Sau đó, Anh và Pháp tuyên chiến với Đức, khiến chiến tranh toàn cầu bùng nổ. Trong giai đoạn đầu của Thế chiến Y, Mỹ vẫn không ngay lập tức tham chiến trực tiếp. Sau khi Thế chiến Y kết thúc, kế hoạch 14 điểm hòa bình của Wilson đã thất bại. Mỹ thu hẹp chiến lược quốc tế. Nói một cách đơn giản, sau Thế chiến Y, dù Mỹ kiếm được lợi nhuận khổng lồ, quốc lực tăng mạnh, nhưng vẫn chưa thể đứng đầu thế giới. Sự bùng nổ của Thế chiến Y giúp Mỹ tiếp tục chiến lược cũ từ Thế chiến Y, kiếm lời từ chiến tranh. Dù chiến tranh không ảnh hưởng trực tiếp đến đất Mỹ, Mỹ vẫn có thể làm ăn với các quốc gia tham chiến. Ví dụ, từ cuối năm 1931 đến giữa năm 1937, Mỹ đã xuất khẩu lượng lớn tài nguyên cần thiết cho chiến tranh sang Nhật Bản, trong đó có 90% quặng phi thép, 90% đồng và 45% chì. Ngoài ra, hơn 60% lượng dầu của Nhật Bản cũng đến từ Mỹ. Sau sự kiện cầu Lư Câu, việc xuất khẩu tài nguyên từ Mỹ sang Nhật vẫn không bị dừng lại. Mỹ vẫn là nhà cung cấp nguyên liệu chiến lược lớn nhất cho Nhật Bản. Ngoài ra, Mỹ còn xuất khẩu lượng lớn vũ khí, trang bị và máy móc sản xuất quân sự sang Nhật Bản. Khi đó, Mỹ kiếm lời từ chiến tranh, đếm tiền nhiều đến mức mỏi tay. Ngay từ đầu những năm 1930, Quốc hội Mỹ đã thông qua luật trung lập, cấm chính phủ Mỹ tham gia vào chiến tranh lần nữa. Lúc này, Mỹ đang ở thời kỳ đại khủng hoảng kinh tế. Mỹ không muốn tham chiến, chỉ muốn kiếm tiền, vì vậy luôn duy trì chính sách cô lập, đứng nhìn từ xa. Cho đến năm 1941, Tổng thống Mỹ Roosevelt nhận ra những tác hại của chủ nghĩa cô lập và quyết định hỗ trợ phe đồng minh chống phát xít. Nhờ những nỗ lực của Tổng thống Roosevelt, Quốc hội Mỹ đã thông qua luật cho vay cho thuê, cung cấp viện trợ cho Anh, Liên Xô và Trung Quốc. Tất nhiên, Mỹ cũng muốn nhân cơ hội này để chiếm hữu lượng lớn tài sản chất lượng ở nước ngoài cũng như quyền thuê đất trên lãnh thổ của các đồng minh. Luật cho vay cho thuê thực sự đã tăng cường đáng kể sức mạnh chiến đấu của phe đồng minh chống phát xít, giúp Mỹ thoát khỏi thời kỳ đại khủng hoảng, bước vào thời kỳ thịnh vượng trong chiến tranh. Đến giữa năm 1941, Nhật Bản tiếp tục mở rộng tại Đông Nam Á, gây ảnh hưởng trực tiếp đến lợi ích cốt lõi của Mỹ ở khu vực này. Vì vậy, Mỹ quyết định không thể bỏ mặc nữa và đóng băng thương mại với Nhật Bản. Sau đó, Nhật Bản tấn công Trân Châu Cảng, buộc Mỹ phải tham gia Thế chiến Y và tuyên chiến với Nhật. Mỹ gia nhập phe đồng minh chống phát xít. Từ sau sự kiện Trân Châu Cảng, Mỹ đã tiến hành nhiều cuộc tấn công quân sự chống Nhật, bao gồm trận oanh tạc Tokyo và trận hải chiến Midway. Năm 1942, Mỹ bắt đầu dự án Manhattan. Hơn 1.000 nhà khoa học trên khắp thế giới đã mất 3 năm để chế tạo quả bom nguyên tử đầu tiên. Đến tháng 8 năm 1945, Mỹ thả 2 quả bom nguyên tử lên Hiroshima và Nagasaki, buộc Nhật Bản phải tuyên bố đầu hàng vô điều kiện vào ngày 15 tháng 8 năm 1945. Chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc với chiến thắng của phe đồng minh. Qua 2 cuộc chiến tranh thế giới, có thể thấy rằng các trận chiến chính đều không diễn ra trên lãnh thổ Mỹ. Điều này đã tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển kinh tế của Mỹ. Môi trường hòa bình cũng thu hút nhân tài khoa học và kinh tế từ khắp nơi trên thế giới. 2 cuộc chiến tranh thế giới cũng giúp Mỹ giàu lên từ chiến tranh, làm tăng cường quốc lực. Trong khi đó, các đế quốc thuộc địa lâu đời như Anh và Pháp đã suy yếu nghiêm trọng qua 2 cuộc chiến. Họ không còn đủ sức duy trì các thuộc địa ở nước ngoài, và Mỹ đã tận dụng cơ hội này để hưởng lợi lớn. Có thể nói rằng, sau Thế chiến Y, các đế quốc thuộc địa cũ đã rút khỏi vũ đài lịch sử, và châu Âu không còn là trung tâm thế giới. Nhờ sức mạnh kinh tế và quân sự, Mỹ đã vươn lên đứng đầu thế giới. Từ đây, Mỹ dần trở thành quốc gia dẫn dắt trật tự toàn cầu. Trong giai đoạn cuối Thế chiến Y, Mỹ đã nhiều lần đánh bại Nhật Bản trên chiến trường. Ở mặt trận phía Tây châu Âu, Hồng quân Liên Xô đã đứng vững, cục diện chiến tranh bắt đầu thay đổi, phe đồng minh chống phát xít sớm giành được thắng lợi cuối cùng. Vấn đề thiết lập trật tự kinh tế mới sau chiến tranh đã được đưa lên bàn thảo luận.
Ngày 1 tháng 7 năm 1944, 44 đại diện quốc gia đã tập trung tại công viên Bretton Woods, Mỹ và cùng ký kết một hiệp định. Hiệp định này thành lập Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới. Hai tổ chức này đã tạo nên một trật tự kinh tế mới được gọi là hệ thống Bretton Woods. Hệ thống Bretton Woods là trật tự tiền tệ hậu chiến do Mỹ dẫn dắt, dựa trên đồng US và vàng làm cơ sở trao đổi. Thực chất, nó thiết lập một hệ thống tiền tệ quốc tế xoay quanh đồng US. Nội dung cơ bản gồm việc đồng US được neo với vàng và tiền tệ của các quốc gia thành viên Quỹ tiền tệ quốc tế được neo cố định với đồng US. Hoạt động của hệ thống Bretton Woods phụ thuộc chặt chẽ vào uy tín và vị thế của đồng US. Hệ thống Bretton Woods khi hình thành đã đóng góp tích cực cho sự phục hồi và phát triển kinh tế thế giới. Thời điểm đó, hệ thống này giúp ổn định thị trường tài chính quốc tế và đóng vai trò quan trọng trong quá trình phục hồi kinh tế sau chiến tranh. Tuy nhiên, do sự phát triển không đồng đều của chủ nghĩa tư bản, tương quan sức mạnh kinh tế giữa các quốc gia tư bản chủ yếu liên tục thay đổi. Những mâu thuẫn và khiếm khuyết vốn có của hệ thống tiền tệ xoay quanh đồng US ngày càng lộ rõ. Cuối cùng, năm 1973, các nước thông qua hiệp định Jamaica, đồng US không còn được neo với vàng, hệ thống Bretton Woods sụp đổ. Tuy nhiên, không thể phủ nhận thông qua một loạt động thái trong Thế chiến Y, Mỹ trở thành nước thắng lợi lớn nhất sau Thế chiến Y. Mỹ không chỉ giành chiến thắng trong chiến tranh, mà còn thu được lợi ích kinh tế khổng lồ từ chiến tranh. Theo số liệu thống kê, vào cuối Thế chiến Y, Mỹ nắm giữ lượng vàng, chiếm hơn 75% dự trữ vàng chính thức của các quốc gia trên thế giới. Hầu như toàn bộ vàng trên thế giới đều chảy về Mỹ thông qua chiến tranh. Vị thế bá chủ của đồng US đã được xác lập vào thời điểm này, trong giai đoạn cuối của Thế chiến Y. Mỹ, Anh và Liên Xô đã tổ chức một loạt hội nghị thượng đỉnh bao gồm Hội nghị Cairo 6 đã phát biểu tại Fulton, Mỹ. Một bài diễn văn chống cộng sản mở màn cho chiến tranh lạnh. Năm 1947, Tổng thống Mỹ Truman đã phát biểu thông điệp liên bang, chính thức khởi đầu chiến tranh lạnh giữa Mỹ và Liên Xô. Cũng trong năm 1947, Mỹ đã đề xuất kế hoạch Marshall. Kế hoạch này nhằm hỗ trợ các quốc gia Tây Âu phục hồi kinh tế sau chiến tranh, nhằm đối phó với sự mở rộng của Liên Xô và chủ nghĩa cộng sản tại châu Âu. Kế hoạch Marshall được coi là một chiến lược rất thành công của Mỹ. Mỹ đã kiểm soát Tây Âu về kinh tế và chính trị, xây dựng cục diện thế giới với Mỹ làm trung tâm. Diễn văn của Truman cũng đánh dấu việc Mỹ từ bỏ chính sách ngoại giao biệt lập, bắt đầu mở rộng ra toàn cầu để đối phó tốt hơn với Liên Xô. Vào tháng 8 năm 1949, Mỹ cùng các quốc gia Tây Âu và Bắc Mỹ chủ yếu là các nước phát triển đã thành lập một tổ chức quân sự quốc tế. Đó chính là Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, viết tắt là NATO. Đáp lại, Liên Xô đã hợp tác với các nước Đông Âu và thành lập Tổ chức Hiệp ước Warsaw năm 1955. Đây được coi là phản ứng đối với NATO do Mỹ đứng đầu. Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, khi Mỹ và Liên Xô tranh giành quyền bá chủ toàn cầu, Mỹ đã liên tục mở rộng ra nước ngoài thông qua các biện pháp chiến tranh và chính trị. Đồng thời, cuộc tranh giành Mỹ, Liên Xô cũng giúp Mỹ đạt được trong lĩnh vực kinh tế, quân sự và công nghệ. Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, Mỹ đã trực tiếp hoặc gián tiếp liên tiếp tham gia vào chiến tranh Triều Tiên, chiến tranh Việt Nam, chiến tranh Afghanistan và nhiều cuộc chiến. Trong đó cũng xảy ra các cuộc khủng hoảng như khủng hoảng Berlin, khủng hoảng tên lửa Cuba, vân vân. Những điều này chỉ là sản phẩm của cuộc tranh giành và mở rộng giữa Mỹ và Liên Xô trên toàn cầu. Tuy nhiên, với sự thay đổi lớn ở Đông Âu năm và sự tan rã của Liên Xô năm 1991, chiến tranh lạnh chính thức kết thúc. Trật tự hai cực và hệ thống IATA cũng chính thức sụp đổ. Theo đó, Tổ chức Hiệp ước Warsaw chính thức giải thể. Cả Hiệp ước Warsaw và NATO đều là sản phẩm của thời kỳ chiến tranh lạnh, nhằm đối kháng và cân bằng lẫn nhau. Nhưng tổ chức NATO do Mỹ lãnh đạo lại không giải tán sau khi chiến tranh lạnh kết thúc, mà ngược lại còn không ngừng phát triển. Đến ngày nay, NATO đã trở thành nhân tố khuấy động toàn cầu. Sự tan rã của Liên Xô cũng khiến Mỹ không còn đối thủ trên toàn cầu, không còn quốc gia nào thách thức vị thế bá chủ toàn cầu của Mỹ.